chiều đông đêm trên cây thanh gia chết và tan xác xuống một tổ tông. Ngày thứ ba bởi trong kẻ chết và sống lại lên trời ngự bên hữu đức Chúa Cha phép tắc vô cùng. Ngày sau bởi trời lại xuống phán xét kẻ sống và kẻ chết. Tôi tin kính Đức Chúa Thánh Thần, tôi tin có hội thánh hàng có ở khắp thế này các thánh thông công. Tôi tin phép tha tội, tôi tin xác loài người ngày sau sống lại, tôi tin hàng sống vậy. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha chỉ đến, đi Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Kính mừng Maria, đầy ơn phước Đức Chúa Trời ở cùng bà, và con phép là hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và máu, linh hồn và thần tính của con rất yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới, vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và máu, linh hồn và thần tính của con rất yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót linh hồn Maria và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương. Nếu Chúa con chấp tội nào ai rối được, bởi Chúa con hằng có long lanh, cùng vì lời Chúa con phán hứa, con đã trông cậy Chúa con, linh hồn con cậy vì lời hứa ấy. Thì đã trông cậy Chúa con, nhưng kẻ làm nhân Đức Chúa Trời đến ngày hãy trông cậy người cho nên, vì người rất nhân lành hay thương vô cùng, sẽ tha hết mọi tội lỗi, sẽ làm nhân người thay thay. Lạy Chúa con, xin ban cho linh hồn Maria được nghỉ ngơi đời đời và được sáng soi vô cùng. Lạy Chúa con, xin cứu lấy linh hồn Maria cho khỏi tù ngục và được nghỉ yên. Amen. Con cảm ơn Đức Chúa Trời là Cha rộng lành vô cùng,
chẳng bỏ con, chẳng để con không đời đời, mà lại sinh ra con, cho con được làm người, cùng hàng gìn giữ con, hàng che chở con, lại cho ngôi hai xuống thế làm người. Chuộc tội chịu chết trên cây thánh giá vì con, lại cho con được đạo thánh Đức Chúa Trời, cùng chịu nhiều ơn nhiều phép hội thánh nữa, mà đã cho phần xác con ngày hôm nay được mọi sự lành. Lạy cứu lấy con, kẻo phải chết tươi ăn năn tội chẳng kịp. Vậy các thánh ở trên nước thiên đàng, cảm ơn Đức Chúa Trời thế nào, thì con cũng hợp cùng các thánh mà dâng cho Chúa con, cùng cảm ơn như vậy. Amen. Chúng con trong cảnh đó thánh Đức Mẹ Chúa Trời, xin chế chế kêu bỏ lời chúng con nguyện, trong cơn gian nan thiếu thốn, nước nữ đồng trinh hiện minh sáng lan, hàng chữa chúng con cho ở sự giữa. Amen. Lạy Đức Thánh Trái Tim Đức Chúa Giêsu thương xót chúng con. Lạy Trái Tim Cực Thanh Cực Tình Đức Thánh Đức Bà Maria cầu cho chúng con. Lạy ông Thánh Giuse là bạn thân sạch Đức Bà Maria trọn đời đồng trinh cầu cho chúng con. Lạy Đức Mẹ La Vang cầu cho chúng con. Lạy Đức Mẹ Fatima cầu cho chúng con. Lạy các thánh tử vì đạo nước Việt Nam cầu cho chúng con. Lạy Chúa, hôm nay chúng con tụ họp nhau nơi đây để cầu cho linh hồn Maria đã được Chúa thương gọi về. Chúng con cầu xin Chúa nhân từ vào lòng xót thương, đón tiếp linh hồn Maria vào hàng ngũ các thánh nam nữ trên trời. Chúng con nguyện xin nhờ danh Chúa Giêsu Kitô, Chúa chúng con. Amen. Hôm nay mình đọc kinh cho anh Mẫn ha. Paulo Võ Mẫn đọc một kinh Lạy Cha, ba kinh Kính Mừng, một kinh Sáng Danh và một kinh Vực Sâu. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha chỉ đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực. Thánh sạch Đức Bà Maria trọn đời đồng trinh cầu cho chúng con. Lạy Đức Mẹ La Vang cầu cho chúng con. Lạy Đức Mẹ Fatima cầu cho chúng con. Lạy các thánh tử vì đạo nước Việt Nam cầu cho chúng con. Lạy Chúa, hôm nay chúng con tụ họp nhau nơi đây để cầu cho linh hồn Maria đã được Chúa thương gọi về. Chúng con cầu xin Chúa nhân từ vào lòng xót thương, đón tiếp linh hồn Maria vào hàng ngũ các thánh nam nữ trên trời. Chúng con nguyện xin nhờ danh Chúa Giêsu Kitô, Chúa chúng con. Amen. Hôm nay mình đọc kinh cho anh Mẫn ha. Paulo Võ Mẫn đọc một kinh Lạy Cha, ba kinh Kính Mừng, một kinh Sáng Danh và một kinh Vực Sâu. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha chỉ đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực. Máu hồng
bàn tay xin hát lời ca, tiếp tha xin chơi giúp cho mẹ cha, sáng mai ước nguyện và vơi đi ưu phiền, trăm năm mãi được bình yên. Rồi lớn lên con vào đời, gặp biết bao nhiêu người thương, dù có ai hy sinh cho con, dù được ai cho mâm cơm ngon, đi gần về xa thấy đâu một mái nhà như nhà mẹ cha thiết tha từ ấy. Rồi lớn lên con xây non cao, vươn biển khơi bay lên trăng sao, khi về nhà xưa với cha và với mẹ vẫn là trẻ thơ bé như ngày nào. Xin chắp bàn tay xin hát lời ca, thiết tha xin chơi giúp cho mẹ cha, sáng mai ước nguyện và vơi đi ưu phiền, trăm năm mãi được bình yên. Mãi được